萧炎发现所谓的天阶斗技卷轴只是诱萧炎不惜以自己为饵，引开黄轩三人。威严，众人决定先联手制服斗圣残骸，而萧顿时陷入危机之中。Lúc này, sau khi dặn dò mọi người xong, Tiêu Viêm cũng bắt đầu quá trình phục chế thân thể cho Dược lão. Rất nhanh, theo bàn tay Tiêu Viêm khẽ động, hỏa diễm đã liền phun ra rồi tụ lại ở phía trước, bao phủ lấy bộ hài cốt đấu tôn. Sau đó, từ bên trong một cái bình ngọc, một giọt huyết sắc bắn ra, nó nhanh chóng được Tiêu Viêm dung nhập với bộ hài cốt trước mắt. Nháy mắt sau, màu sắc của bộ hài cốt đã bị bao phủ bởi một màu đỏ rực. Nhìn sự nhuần nhuyễn của Tiêu Viêm, Dược lão khẽ vuốt chòm râu rồi mỉm cười gật nhẹ đầu. Nhìn lão sư vui mừng như vậy, Tiêu Viêm đột nhiên dừng lại rồi cười nhẹ một cái. Sau đó, anh ấy đi về phía bộ hài cốt. Trước ánh mắt kinh ngạc của Dược lão, anh ấy đã liền bể đi một khúc xương cánh tay của bộ hài cốt kia. Xong xuôi, Tiêu Viêm lấy ra cánh tay phải của hài cốt đấu thánh rồi nối vào chỗ đó. Vừa nhìn thấy vật này, Dược lão giật mình nói: "Cánh tay của đấu thánh sao?" Nghe vậy, Tiêu Viêm đáp: "Lão sư, ta đoạt được nó ở di tích viễn cổ, ta nghĩ nó sẽ có ích với người." Lời anh ấy vừa dứt, hỏa diễm lại một lần nữa bùng lên. Ngay sau đó, Tiêu Viêm lại tiếp tục quá trình luyện hóa, đến khi cánh tay kia ăn khớp, Tiêu Viêm mới nhìn Dược lão nói: "Lão sư, đến lúc rồi." Nghe được lời này, Dược lão gật nhẹ đầu, mang theo sự vui mừng, ông liền lấy ra sinh cốt dung huyết đan và nuốt vào. Tích tắc sau, ông đã liền bay về phía bộ hài cốt kia và dung nhập với nó. Thế nhưng, ngay khi ông cùng nó dung nhập, bất chợt nơi đây lại rung lên từng nhịp. Nhìn thấy Dược lão có chút khó chịu, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng vung tay, hỏa diễm tiếp tục bao trùm lấy linh hồn lão sư và bộ hài cốt ở trước mắt. Cũng trong lúc đó, ở tại hồn điện đã xuất hiện rất nhiều đạo thân ảnh xếp hàng ngay ngắn. Sau đó, từ trong khe nứt hư không, một thân ảnh đi ra. Thế vậy, đám người kia liền hô lớn nói: "Cung nghênh Cửu Thiên Tôn." Nghe thế, người kia từ từ bước ra rồi lạnh lùng nói: "Các ngươi nhớ kỹ cho ta, lần này phải tiêu diệt Tinh Vận Các, bắt Tiêu Viêm cùng Dược Trần." Lời lão ta vừa dứt, đám người kia cũng đồng loạt biến mất. Khi tất cả rời đi, tên Cửu Thiên Tôn kia mới cười nhẹ nói: "Tiêu Viêm, để lão phu xem, lần này còn ai có thể cứu nổi ngươi." Trở lại với Tiêu Viêm, sau quá trình luyện hóa, anh ấy cuối cùng cũng dừng lại, nhìn thân hình lão sư lơ lửng trước mắt, Tiêu Viêm khẽ lẩm bẩm nói: "Lão sư, chuyện kế tiếp phải trông cậy vào người rồi." Lời vừa dứt, Tiêu Viêm lại tiếp tục nhìn vào bàn tay của mình rồi lẩm bẩm nói: "Hiện giờ, thực lực của ta đã ở đấu tôn nhất tinh đỉnh phong, chuyện cần làm bây giờ là phải tiếp tục nâng cao thực lực để đối đầu với hồn điện." Lời vừa dứt, Tiêu Viêm lại tiếp tục rơi vào suy nghĩ miên man, bất chợt nhớ đến Huân Nhi. Tiêu Viêm đến đem tấm bản đồ có ghi lại tin tức của Tịnh Liên yêu hỏa, dị hỏa xếp thứ 3 trên dị hỏa bảng. Thế nhưng, nhìn nó một hồi lâu, dù có được 3 mảnh bản đồ, Tiêu Viêm vẫn không phát hiện ra điều gì. Hít sâu một hơi, anh ấy lẩm bẩm nói: "Xem ra vẫn phải tìm cho được mảnh cổ đồ cuối cùng thôi, nếu không mà nói, Tịnh Liên yêu hỏa cứ trong lòng đất, vĩnh viễn không thể biết được." Nói xong, anh ấy liền cất thứ này đi. Tiếp theo, Tiêu Viêm lại tiếp tục lấy ra từng mảnh nhỏ của bộ hài cốt đấu thánh khi trước mình đoạt được. Sau đó, hỏa diễm phóng ra, nó liền bao trùm những mảnh xương kia ở bên trong. Cứ thế, Tiêu Viêm bắt đầu luyện hóa chúng để thu lại dịch tủy bên trong. Và sau một hồi, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng thành công, lấy ra bình ngọc, anh ấy liền thu lấy 2 viên dịch tủy vào bên trong rồi cất đi. Còn những viên còn lại, Tiêu Viêm không chần chừ mà liền đem nó vào trong miệng để hấp thu. Nhất thời, khi nó tiến vào, năng lượng dũng mạnh đáng sợ đột nhiên tràn vào, làm cho nhiệt độ cơ thể Tiêu Viêm nhanh chóng tăng lên. Cảm nhận được biến hóa trong thân thể, Tiêu Viêm vội vàng ngồi xuống xếp bằng, nhanh chóng đi vào trạng thái tu luyện. Không lâu sau, Tiêu Viêm mới đưa mắt nhìn lên thềm đá phía trên, Dược lão nơi đó vẫn nhắm chặt hai mắt như trước. Thấy vậy, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói: "Xem ra thân thể kia quá mức cường đại, mặc dù với năng lực của lão sư vẫn không thể điều khiển nhẹ nhàng được." Tới đây, Tiêu Viêm cười nhẹ, anh ấy định đi ra ngoài thì bất chợt bên ngoài vang lên một tiếng quát lạnh lẽo nói: "Tinh Vận Các, giao ra Tiêu Viêm cùng Dược Trần, nếu không hôm nay chúng ta sẽ huyết tẩy nơi này." Nghe vậy, sắc mặt của Tiêu Viêm kịch biến, xoay người lại, mang theo ánh mắt lạnh lùng, anh ấy lẩm bẩm quát: "Hồn điện, rốt cục đã đến rồi sao?" Lời Tiêu Viêm vừa dứt, anh ấy đã thuấn di đi. Đồng thời vào lúc đó, trên đỉnh Tinh Vận Các, tất cả đệ tử lúc này đều đứng bật dậy, dùng ánh mắt kinh nghi bất định nhìn lên bầu trời xa xăm. Tại một nơi rộng rãi trên đỉnh núi, nhóm Phong tôn giả cũng đã tụ tập đầy đủ, sắc mặt ai đấy đều ngưng trọng, nhìn lên không trung. Nhìn về phía xa, Thiên Hỏa tôn giả nhíu mày, trầm giọng nói: "Người của hồn điện đến rồi." Bên ngoài có rất nhiều khí tức cường hãn, xem ra hồn điện lúc này muốn tiêu diệt Tinh Vận Các. Nghe vậy, Phong tôn giả khẽ gật đầu, nhưng sắc mặt vẫn giữ được vẻ bình tĩnh. Ông biết ngày hôm nay sớm muộn cũng sẽ đến. Chậm rãi bước ra, ấn quyết trên tay Phong tôn giả biến đổi, bầu trời Tinh Vận Các liền dao động, hư ảnh đám người hồn điện trên chiến thuyền hiện ra. Nhìn thấy một đám người quen thuộc xuất hiện, Tiểu Y Tiên lẩm bẩm nói: "Trích Tinh lão quỷ, hắn tới rồi, còn có cả Hắc Bạch Thiên Tôn nữa." Thế mà lại có đến 3 tên cường giả thiên tôn của hồn điện đến đây, thật sự bọn chúng rất coi trọng chúng ta rồi. Phong các chủ, hiện tại phải làm sao đây? Hồn điện xâm phạm tứ bề, hơn nữa, nhìn thanh thế như vậy thì người đến không yếu.
Bây giờ, ngoại trừ liều mạng thì không còn con đường thứ hai để đi nữa. Chư vị trưởng lão Tinh Vận Các, ý của mọi người thế nào? Phong các chủ, Tinh Vận Các là nhà của chúng ta, bất kể ai muốn hủy diệt nó, chúng ta sẽ ở đây thề chiến đến cùng. Phong Nhàn ta, ánh mắt không tệ, một khi đã như vậy, chúng ta tử chiến đến cùng. Ta muốn xem thử hồn địa có thể làm được gì. Lời của ông vừa dứt thì ở phía đối diện, Trích Tinh lão quỷ thanh âm vang lên nói: Hong tôn giả, lão phu phụng mệnh khuyên ngươi hãy ngoan ngoãn giao người về đây. Đại trận Tinh Vẫn cũng không thể bảo vệ các ngươi được. Nói xong, lão nhỏ giọng nhìn hai người Hắc Bạch Thiên Tôn bên cạnh nói: hai vị đồng loạt ra tay phá đại trận, chúng ta phải dùng thủ đoạn mạnh mẽ nhất trấn áp Tinh Vận Các. Nghe vậy, Hắc Bạch Thiên Tôn cũng gật đầu. Sau đó, cả hai đồng thời giơ chưởng lên, bóc nghẹt không gian phía dưới, một luồng xoáy như mũi khoan hiện ra. Chỉ trong nháy mắt, nó đã khoan vào đại trận làm không gian bao phủ Tinh Vận Các kia xuất hiện những vết nứt. Tới đây, Phong tôn giả nhìn lồng sáng đã dần lâm vào tan vỡ, sắc mặt cũng trầm xuống nói: hai người Hắc Bạch Thiên Tôn để ta đối phó. Chỉ có mình ngài sao có thể là đối thủ của hai người bọn chúng? Không cần đánh bại chúng, điều chúng ta cần là kéo dài thời gian mà thôi, đợi dược trần xuất quan thuận lợi. Trích Tinh lão quỷ để ta đối phó, một trong hai tên Hắc Bạch Thiên Tôn giao cho Thiên Yêu Khôi đến. Về tên còn lại, liền do Tiểu Y Tiên liên thủ với Thiên Hỏa tôn giả. Lời này vừa dứt, Tiêu Viêm cũng thuấn di vừa tới. Thấy vậy, Phong tôn giả liền hỏi: người xuất quan rồi sao? Còn dược trần đâu? Lão sư còn phải cần thêm thời gian, chúng ta sẽ cùng nhau chiến đấu. Lời vừa dứt, mọi người cũng nhìn đối phương, sau đó bắt đầu chia nhau ra tìm cách đối phó. Sau khi bàn bạc xong, Tiêu Viêm vung tay lên, 10 khối lỗ liền hiện lên giữa không trung. Sau đó, hắn gằn giọng quát: mở đại trận ra, phải phá. Nghe vậy, Phong tôn giả cũng gật đầu, rồi thay đổi thủ ấn, chiếc lồng ánh sáng trên bầu trời rung nhẹ, rồi chậm rãi tán đi. Khi màn chắn vừa biến mất, nhìn Tiêu Viêm, Trích Tinh cười xảo quyệt nói: Tiêu Viêm, ta nói rồi, chúng ta sẽ nhanh gặp lại thôi. Hôm nay xem ai có thể cứu được ngươi. Lời hắn vừa dứt, bàn tay liền vung lên quát: huyết tẩy Tinh Vận Các. Nói xong, theo cử động của Trích Tinh, hàng loạt bóng đen quỷ dị đã lao xuống đánh thẳng về phía Tinh Vận Các. Đối diện với nó, hàng chục con khôi lỗi cũng liền phóng lên cùng đám tay chân kia va chạm. Tới đây, đám Thiên Tôn cùng Tôn lão của hồn địa cũng hành động. Ngay lập tức, bọn họ lao về phía đám người Tiêu Viêm động thủ. Đối diện với bọn chúng, Phong tôn giả dẫn theo cường giả Tinh Vận Các và đồng đội của Tiêu Viêm nhất thời xông lên. Chỉ trong thoáng chốc, cảnh tượng hùng hồn với một trận quyết chiến sống còn cũng liền diễn ra, đại chiến bùng nổ khắp nơi, vang lên những tiếng va chạm. Giờ khắc đó, bầu trời như rơi vào hỗn loạn, từng đạo thân ảnh không ngừng va vào nhau hết sức quyết liệt. Không ít người vừa vào trận chiến cũng mau chóng ngã xuống. Khi Bạch Thiên Tôn cùng Thanh Lâm bắt đầu giao thủ, thì Tiêu Viêm và Trích Tinh lão quỷ cũng tựa như vẫn thạch va chạm dữ tợn với nhau. Thời khắc này, Tiêu Viêm đã tiến vào cấp đấu tôn nhị tinh, cộng thêm Thiên Hỏa Tam Huyền biến đệ tam biến hỗ trợ, Tiêu Viêm đã có tư cách đối mặt tương chiến với ngũ tinh đấu tôn một cách sòng phẳng. Cứ thế, hai bên mạnh mẽ va chạm, giữa không trung, từng vết rách lan tràn, từng tiếng nổ vang ầm ầm không ngừng vang lên. Vừa chiến, Tiêu Viêm cùng Trích Tinh cũng vừa võ mồm hết sức quyết liệt. Và liệu rằng tập 142 sẽ còn gì hấp dẫn? Xem tiếp diễn biến vào tuần sau trên kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.